phiền ai đó ghé đây mượn bờ vai mỗi ngày, lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về có những tấm lòng đắng cay, không nên tỏ, bởi khi biết rồi cũng chỉ giữ trong tim. Tự tình lúc không giờ. Một ngày trời lặng gió, chiếc lá bỗng rời cây, không gì xen vào giữa, thế biết trách ai đây? Đúng là một cái nét nội tâm, nó có sự đơn giản minimal. Năm cái bức tranh làm chị thích như vậy ha chị Mèo? Chị thấy một góc cạnh khác của em rồi đúng không? Hả? Em thấy chị ngắm năm bức tranh cũng hơi lâu rồi đó. Chị Không. thích cách bài trí ở trong cái Make My Home này đúng không chị? Chị thích cái cách bài trí của phim trường. Nhưng mà cái quan trọng là chị muốn khoe cái lưng của chị thôi. Trời đất ơi, hèn chi em thấy chị ngồi nãy giờ 10 phút. Hình ảnh của em á, nó không đủ cho chị cảm thấy hấp dẫn. Em biết không, chị xây vô nhưng mà chị nhắm mắt mà. Bây giờ có cách nào chị vừa nói mà chị vừa khoe được cái lưng không nè? Có thử em rồi. bê cái kiến ra đây nè, cái mặt chị nó sẽ nghiêng nghiêng qua đây, em nhìn nói chị với cái kiến, thật ra chị vẫn khoe được cái lưng, thấy ổn không? Khi nào em hết xàm thì chắc sẽ đám cưới đó. Dạ. Em còn xàm nên Covid nó vẫn còn tràn lan. Thôi em vô vấn đề chính đây. Dạo này chị đã biết uống rượu rồi hả chị Mèo? Dạ. Chị Wow. dạo này dữ rồi. Lên đồ lắm Không phải rồi. là kiểu như hồi xưa nữa. Em nhớ hồi xưa chị nhấp được 2 miếng là chị lăn đùng ra chị anh đạch rồi đúng không? Bây giờ chị đã biết uống rượu rồi. Mới một hớp thôi đó, em thấy cái mặt chị đỏ lên rồi đó. Không biết là trước khi đến đây là chị Mèo đang làm dự án gì ha? Chị Mèo hả? Chị Mèo đang đi quay. Trời hôm nay rảnh đi đến đây. Chị có bị mắc mưa không? Chị mắc mưa. Mắc mưa, ngày nào cũng mắc mưa. Mà chị không có mắc mưa hay là có mắc mưa? Chị có mắc mưa. Chị lời em mắc mệt quá nè. Bây giờ em Trời vô ơi, cái lá có thư. biết. Chị biết chị né vậy mà em ráng em vòng cho bằng đường hết trơn. Đây, em có 3 lá thư một cách sương sương cho chị. 3 lá thư. Dạ, các khách mời khác thì 1 lá thôi. Nhưng mà em thấy lá này dài nhất em dành cho chị. Bởi vì em biết là chị là người sâu sắc, hay suy nghĩ. Nên là những lá thư này chỉ có chị có thể giải quyết được. Vì em không thể đọc hết được 3 lá thư này, nên em sẽ tóm tắt lại nha. Nội dung chính của tất cả lá thư này là anh nghiêm túc nhưng chưa yêu em đủ. Có bao giờ chị nghe người ta nói là Mèo, anh thật sự nghiêm túc trong cái chuyện này luôn, nhưng mà xin lỗi em là anh phải dừng tại vì anh chưa có yêu em đủ. Có bao giờ chị nghe cái câu đó không? Cái câu đó quen không? Ngược lại thì có. Là chị nói với người ta. Ngược lại là chị bị người ta nói là anh thấy em nghiêm túc đó, nhưng mà anh cảm thấy em chưa yêu anh đủ. Vậy là đúng là trường hợp là chị đang hành xử với người ta như vậy, là chị thật sự tỏ ra nghiêm túc, nhưng rõ ràng tình yêu là không đủ là có thật à? Để coi thật sự nó trùng khớp bao nhiêu phần trăm trong lá thư này. Nếu ngay bây giờ được hỏi anh một câu, em sẽ hỏi thời điểm nào là đúng cho hai ta? Và tại sao em và anh lại vội vàng như vậy? Em cứ tự hỏi mãi câu đó. Đã lâu rồi, kể từ sau mối tình năm 22 tuổi, em thu mình lại trong cái áo rộng của chính em và ngại mở lòng. Sau đó bạn dành rất nhiều thời gian để tả về cuộc sống của mình nè, về sở thích của mình, và tả về chàng trai là một cái người rất là năng động, thích lặn biển nè, thích núi đồi nè, và thích trải nghiệm khác nhau của những nền văn hóa trên khắp thế giới, thích uống rượu ở 2 bar quán khác nhau mới chịu về nhà. Và thời điểm mà anh chàng uống rượu 2 bar quán xịn á mới va vào bạn. Bây giờ mới bắt đầu vô vấn đề. Ngày anh đến, anh chủ động quyết tâm muốn bước chân vào thế giới của em một cách mãnh liệt, và không biết vì lý do gì em nhẹ nhàng mở chốt cửa cho anh bước vào. Rồi, tiếp theo đó chính là những cái chuyện mà hai bạn trải qua cùng nhau, ước mơ đi đến Nepal và được ngắm những hoàng hôn ở Nam Phi là anh kể lại. Và anh ấy là một người rất là năng động, đầy hứng thú. Tiếp theo, lâu lắm rồi em mới được cảm nhận một người nói nhớ em một cách chân thành như vậy, và lâu lắm rồi em mới có cảm giác một người hiểu em nhiều như thế, dù chỉ gặp nhau không lâu lắm. Khoảng thời gian đó em rất hạnh phúc, đã có lúc em nghĩ mình là nhân vật trong bài hát Ngỡ Đâu Tình Đã Quên Mình và tìm được hạnh phúc thật sự. Có bao giờ chị có cái cảm giác là hình như thần tình yêu bắn ai chứ không bắn mình không? Là tưởng mình là không được yêu, cuối cùng lại là mình được yêu đấy chứ. Cái mà chị thấy chị là một người rất là bất hạnh trong cái chuyện tình yêu, đó là chị luôn
bị tỉnh táo trong cái chuyện đó. Một cái con người mà lúc nào cũng có cái sự phán đoán, một cái sự mà rõ ràng hết á, nên ít khi nào mà hiểu được cái cảm giác là sét đánh như thế nào, chạm là như thế nào, bất ngờ là như thế nào. Đó là một nỗi bất hạnh của một người phụ nữ. Dạ, một người rất là logic. Vậy thì có hai kiểu như vậy. Một là họ không biết gì hết về tình yêu nên họ không dám chơi. Hai là họ biết hết tất cả mọi thứ về những cái khổ đau và những cái trải Chắc là nghiệm may tính cách mắn con người. là tại vì mèo biết quá nhiều về tình yêu, mèo trải quá nhiều, gần như là cả thanh xuân dành để yêu. Yêu sống, yêu chết, yêu thế này, yêu nọ, yêu đủ kiểu. Thì chợt nhận ra là mình đã trải qua quá nhiều rồi. Cái thành ra cái gì nó xảy ra với mình nó cũng sẽ rất là tự nhiên. Tất nhiên là mình sẽ trân trọng nó chứ. Mình sẽ trân trọng tất cả những phút giây đó. Nhưng mình biết mở cửa cho cái gì, mình biết đóng cửa cho cái gì. Dạ, thì thế thì giống bạn này ở chỗ này nè. Thì hai người đó nói chuyện với nhau qua lại. Ồ, bao nhiêu câu chuyện về Nam Phi, về Nepal thú vị chứ nhờ. Mà anh chàng hay uống rượu thì cũng là cái người rất là năng động. Thì hai người mở cửa để bước vào đời nhau. Sau 2 tuần quấn quýt nhau không rời thì anh cũng mạnh dạn ôm em vào lòng. Em khẽ hỏi nhỏ bên tai, mình là gì của nhau vậy anh? Anh nhẹ nhàng trả lời, mình là người yêu của nhau. Anh có biết lúc đó em hạnh phúc biết chừng nào không? Từ khoảnh khắc đó em tự nhủ em gạt hết tất cả mối quan hệ trên mức tình bạn ra ngoài để một lòng hướng về anh. Ồ, vậy là bạn này cũng có một vài những bạn thính nha. Tại vì người ta đang tìm hiểu mà. Dạ, vì 2 tiếng người yêu mà em biết em phải có trách nhiệm vun đắp cho mối quan hệ này. Vì em tin là anh cũng đang làm điều đó tương tự như em. Rồi cái cuộc tình của bạn rất là drama. Rồi cũng có cô đơn, có bên cạnh nhau. Bạn tả rất là nhiều về hạnh phúc này. Cái này chắc cho chị về chị đọc riêng. Đúng rồi. Quá dài. Quá dài rồi. Bây giờ em mình tiến phải tới luôn. Sau cái vụ vụ bến Bạch Đằng là hai người hẹn ở bến Bạch Đằng. Rồi em nghĩ có vấn đề ở chỗ bến Bạch Đằng. Chiều hôm nay khá oi bức. Mình quyết định đi dạo quanh bến Bạch Đằng cho mát. Quay về bối cảnh của Sài Gòn rồi nha. Anh còn chọc em nên đi cách xa anh 2 mét cho an toàn. Em nói hơi kỳ rồi đó. Tức là cứ ra bối cảnh mà bối cảnh ngoại cảnh đó là đi cách xa 2 mét cho an toàn. Tại sao? Không biết nữa. Rồi mình cứ lang thang sau đó lên cầu Móng hóng gió. Đi 2 mét mà đi vòng vòng lên tới cầu Móng. Rồi mặt trời vừa xuống hẳn, đèn đường cũng phủ một màu vàng ươm. Anh dừng lại mắt về phía em. Anh nói với giọng điệu nghiêm túc lắm. Có chuyện này anh phải nói với em. Anh suy nghĩ nhiều lắm nhưng anh quyết định nói hôm nay. Vì càng để lâu anh càng khó chịu mà anh không thể nói qua điện thoại. Sau đó giác quan thứ 6 cho biết chuyện gì không hay sẽ đến. Anh nói, hình như mình đi hơi nhanh và anh là người có lỗi khi anh chưa sẵn sàng có trách nhiệm với 2 tiếng người yêu. Nhưng anh vẫn nói với em là ngày hôm đấy 2 tuần đầu tiên mình tìm hiểu nhau, anh thật sự rất là vui. Vì anh ước là anh chưa từng nói mình là người yêu của nhau, để mình có thêm cái thời gian tìm hiểu. Thì may biết mấy. Nhưng mà dạo này anh suy nghĩ nhiều về tương lai, nên nếu anh không gặp em hôm nay để nói rõ với em thì thiệt thòi cho em quá. Rồi một cái lá thư sau là một cái lá thư nói về cảm xúc của bạn đau khổ dằn vặt. Đây là đoạn thoại này, y như thoại của điện ảnh nè. Em sẽ đọc cho chị nha. Người đã nói, đây là bạn đã gọi điện thoại cho anh ta sau khi đau khổ. Anh hỏi, em có muốn nói gì với anh không? Bạn đã trả lời, có 2 điều em muốn hỏi anh. Thứ nhất, khi bước vào mối quan hệ này anh có thật sự nghiêm túc không? Thứ hai là trong suốt thời gian qua anh có nhận thấy điểm gì không hợp giữa em với anh không? Để bây giờ dẫn đến cái chuyện này. Bạn đã trả lời, anh thề là anh rất nghiêm túc, nhiều năm rồi anh mới nghiêm túc như vậy nha em. Cũng chưa làm gì mà khiến anh khó chịu hay phiền lòng từ em hết, để anh nhận ra điểm không hợp của cả hai. Chỉ là anh thấy chưa có yêu đủ để cả hai mình tìm đến bước trở thành người yêu của nhau mà thôi. Lỗi là tại anh đi quá vội. Cái bạn đã trả lời, đối với em á, cột mốc 2 đứa xác nhận là người yêu để 2 đứa thật sự tập trung vào mối quan hệ này, nó chỉ là một cái cớ thôi. Thật ra mình vẫn còn thời gian để tìm hiểu nhau tiếp mà anh. Thì mình tìm hiểu tiếp thôi. Người đó nói tiếp, nhưng đối với anh á, nếu mà chưa yêu đủ thì không thể xác nhận chức danh là người yêu được. Từ lúc quen em anh đã dẹp hết mối quan hệ trước đó và anh chỉ nghĩ về em thôi. Thật sự thời gian đầu mình đến với nhau anh rất là vui. Hay là mình về lại thời gian đó đi. Đừng có đặt nặng 2 tiếng người yêu nữa, để mình thoải mái tìm hiểu nhau nha em. Bạn nói, không, em không chấp nhận. Những gì em vun đắp bấy lâu có thể đổi lại một câu nói là anh nói lỡ lời là không được. Rồi 2 đứa im lặng. Em không chấp nhận thì sao? Em có thể xoay chuyển được à? Hai chúng ta đều đã quá hiểu rõ. Bạn đã 30 rồi, để biết mình đang làm gì, mọi chuyện như thế nào. Chốt lại lá thư còn một đoạn nữa nhưng mà em thấy một câu. Ngày mai em sẽ ra sao đây? Em sẽ quyết định im lặng nha anh. Một là mình sẽ không gặp lại, hai là anh sẽ phải chủ động gặp em. Bởi vì ban đầu anh muốn bước vào cuộc đời em à. Thời điểm nào là đúng cho anh và em thì mình sẽ được bước chung đường anh nhé. Thời điểm nào để đúng cho anh và em. Cái ngày mà chị nói là chị nhận được cái câu nói từ người ta là anh thấy mèo có vẻ nghiêm túc nhưng mà chưa yêu anh đủ á. Người ta đi rồi, lúc đó mình có gặp lại trên cái con đường đời chưa? May mắn cho mèo là những người nói câu đó họ thường ở lại để đợi. Nhưng mà chị có
ráp lại không Nhưng mà hay chị là là tách người luôn? đi. Tại vì chắc là do cái tuổi. Ví dụ như mình khi mình còn nhỏ mình sẽ yêu kiểu khác, mà khi Dạ. mình lớn rồi mình sẽ yêu kiểu khác. Khi mà mình chưa có quá nhiều điều kiện mình sẽ yêu kiểu khác. Nó không nói về kinh tế nhưng mà nó là một cái yếu tố như thế này. Con người ta khi đủ rồi người ta sẽ suy nghĩ chín chắn hơn về tình cảm. Dạ. Nó có nhưng mà đối với Mèo và trong cái trường hợp này á, thật sự á, thì Mèo nhận ra cái người đàn ông này á, họ chưa yêu. Họ nghiêm túc là bởi vì con người của họ nghiêm túc. Họ tử tế bởi vì họ tử tế thôi, chứ họ không có bắt đầu với một mối quan hệ nào. Họ tự quy định là cái chuyện mà anh nói là anh với em là người yêu, rồi mình bắt đầu. Họ tự cho cái đó là một cái bước ngoặt để mà mình phải có trách nhiệm với nhau. Người đàn ông này sợ trách nhiệm, họ sợ ràng buộc, họ sợ chia tay với cuộc sống độc thân. Nên thành ra họ mới nói là anh ước được như ngày đầu, anh ước những cái chạm, anh ước những tất cả cái đó chỉ là những lý do ngụy biện cho cái chuyện mà tự luyến bản thân mình thôi. Anh chẳng yêu ai ngoài bản thân anh. Dạ. Tự nhiên anh đang có nhiều sự lựa chọn. Bây giờ anh phải dồn Bây mối. giờ tự nhiên cái anh nói anh ví dụ như anh hơi cảm em thì hôm nay anh có thể hẹn em, hôm sau anh có thể hẹn người khác. Ok, chuyện đó bình thường và em không có lý do gì để em ghen hết. Nhưng khi mà nói là người yêu thì tự nhiên nó sẽ có một cái sự ràng buộc. Cái tự nhiên cái người đàn ông này bị giới hạn tất cả những mối quan hệ xung quanh. Cái anh nghĩ lại, ủa cái lý do gì cho phép một cái người đàn ông, anh nghĩ lại rồi anh cảm thấy là anh nghiêm túc nhưng mà anh cảm thấy anh chưa yêu em đủ. Sorry, anh phải nói như thế này là anh cảm thấy là chúng ta nên tạm dừng một tí xíu, bởi vì anh cần check lại bản thân mình. Anh cũng chưa thấy mình nghiêm túc lắm với em. Anh không xứng đáng với cái từ nghiêm túc đó. Ý, vậy em phát hiện ra anh này anh cũng có răng ở trong lương tâm á chứ. Tại vì anh có cắn rứt mà phải không? Anh cắn rứt nhưng mà anh cắn rứt vì ảnh, chứ anh không cắn rứt vì cô đó. Nếu như anh ấy cắn rứt vì cô ấy thì anh không có để cho cô ấy buồn. Nó sẽ có cái cách chia tay khác, có 1 triệu cách chia tay khác nhau. Nhưng mà cái chung nhất vẫn là không yêu. Nhưng em thấy hành động rất rõ ràng. Có nghĩa là bên trong suy nghĩ cái kèo này không thơm rồi, mình phải làm sao mà làm Nó rõ ràng để là quay vậy. trở lại cái kèo ban đầu là mình được nhiều người yêu đi. Ảnh là người rõ ràng cho bản thân ảnh. Rõ ràng là anh không yêu em, rõ ràng là anh chỉ muốn có thể là rượu, anh là một anh thích rượu, anh thích đi phượt. Đó là những người đàn ông như thế nào, phóng khoáng, chill. Anh thích những chuyện đó. Nên anh không chấp nhận một cô gái xuất hiện trong cuộc đời và cô ấy gắn kết với anh ấy trong lúc anh ấy chưa sẵn sàng. Có thể không, nhưng mà cũng không trách được. Tại vì có những khoảnh khắc con người ta trong giây phút đó tự nhiên muốn có người yêu. Kiểu giống như hôm nay sáng thức dậy cảm thấy là có nhiều người hay treo status là thèm một ai đó bên cạnh, thèm đi làm về có người đó nấu ăn giặt giũ, thèm cái cảm giác đó. Qua hôm sau cái quên mất. Thì anh chàng này là một người không có trách nhiệm với lời nói. Vậy là giống như là một cái nhất thời đúng không chị? Chứ không hẳn là một cái kế hoạch dài lâu của anh ta. Nghề diễn viên á, hoặc là những người nghệ sĩ á, họ rất lăng nhăng, họ nhiều tình cảm, họ nhiều sự lựa chọn, họ nhiều mối quan hệ và họ cần hóa thân thành nhiều vai diễn. Nhất là các bạn nam. Thì đó có phải là sự thật không? Cái đó là quơ đũa cả nắng. Với Mèo thì cái người nghệ sĩ không chỉ riêng diễn viên đâu, mà tất cả những người mà làm về nghệ thuật họ luôn có nhiều cảm xúc. Đó là lý do mà họ có thể yêu rất là nhiều người, thích rất là nhiều người, có cảm xúc với rất là nhiều người. Ví dụ như em đóng một cảnh yêu nhau với ai đó mà em nắm tay cái người đó mà em không có cảm xúc thì làm sao em yêu được? Yêu là qua ánh mắt, yêu chứ yêu là nắm tay thôi đã thấy yêu, nhìn nhau thôi đã thấy yêu, chứ không phải là nắm tay nắm chân bấu vào nhau, quện vào nhau rồi nói yêu mà vẫn không thấy yêu. Nó không phải là cảm xúc thật. Vậy là cái năng lượng mình phải tỏa ra là Đúng, mình đang chính yêu xác. chứ không phải là họ động tác. Nhưng đó là sự chuyên nghiệp của một người diễn viên. Không có thể nào đổ thừa là phải yêu thiệt đồ này kia rồi đến khi mà chia tay thì đến khi mà quay xong không dứt được. Thì đối với Mèo nó không phải là chuyên nghiệp. Mỗi người có một cái nghề khác nhau. Anh thợ làm vàng, ảnh có thể ngồi cả ngày để làm cái chiếc nhẫn đó xong, và ảnh chỉ tập trung làm cái chiếc nhẫn đó cho xong, rồi khi chiếc nhẫn đó xong là chiếc nhẫn đó của người ta. Chứ không phải anh nói anh đổ công 3 tháng trời ra anh làm chiếc nhẫn này, và chiếc nhẫn đó là tình cảm của anh không muốn cho người ta được. Đó là sự chuyên nghiệp. Anh thợ nhà có thể ngồi thiết kế bút phù điêu thật là đẹp để mà làm cho một cái bức tranh đẹp, nhưng cuối cùng là của người ta. Tâm huyết của anh, rồi một ngày đẹp trời anh đi ngang anh nói là đây là tâm huyết của anh, nhưng của người ta. Thì diễn viên cũng vậy. Nên đối với Mèo mà đổ thừa là cảm xúc lăng nhăng trong tình yêu là Mèo thấy vô lý.
Dạ. Vậy tính ra anh chàng này theo chị là một người đáng trách hay là một người đáng khen? Anh chàng này là một người không đáng để nói tới. Giống như chị tự nói là mình không nghiêm túc trong tình yêu, mình không yêu đủ là mình cũng Không đáng trách để vậy nói đó. tới. Bởi vì sao? Bởi vì hết nói được rồi. Tại vì thứ nhất có hai lý do để mà không nói đến anh chàng này nữa, là bởi vì anh ta chưa sẵn sàng. Khi mà gặp một cái người mà mình dùng cái từ chơi qua đường đi, Dạ. thì chuyện nó đơn giản. Nhưng nếu mà gặp một người tử tế, có phải là anh làm hại anh ta, tổn thương người ta không? Cái thứ hai, đến khi mà cảm thấy mọi thứ nó đang tuyệt vời, nó đang dễ thương, nó đang trân trọng với nhau, thì anh nói là anh dừng lại vì anh cảm thấy này nọ ABCD EF gì đó. Nhưng Sao vậy? nhưng Mèo thấy trong cái trường hợp này á, thì cô gái á, không nên buồn. Tại vì nếu như mà cô có thêm anh ta thêm 3 tháng nữa thì tháng thứ 4 anh cũng ra đi. Anh không có sẵn sàng. Mới có 1-2 tuần, 3-4 tuần mà còn chán nhanh như thế thì... Tại vì anh không sẵn sàng, anh chỉ thích những cái chạm. Có những người như vậy nha. Dạ. Có những người là họ chỉ thích những cái chạm, những cái đi chơi, những cái đơn giản, những cái nhắn tin qua lại, đừng ràng buộc nhau. Có những người họ như vậy luôn. Nhưng mà suy đi nghĩ lại thì anh cũng có một cái đáng phải khen là anh đã chịu nói thật. Dạ. Cái đó là nói thật nhất rồi, còn gì nữa. Cái bạn đạo diễn của chương trình này chị, bạn nói là bất cứ người đàn ông nào cũng có 7 cái cổng. Thì nhiều khi con gái là đi chơi thì nọ nói chuyện là lọt ra cái cổng thứ nhất là cổng giữ xe. Còn có những cái cổng sâu sắc hơn mà họ phải bước qua. Một trong những cái cổng sâu sắc nhất ở trong tầng mật thất đó là những cái nỗi sợ hãi, đó là gia đình, đó là background về sự nghiệp của mình, đó là những cái sự bất ổn nhất. Và muốn để được tới cái căn phòng đó thì phải đi qua nào là những cái giao tiếp sơ giao, những cái sở thích cá nhân đơn giản, những cái mơ ước ở bên ngoài bề nổi ai cũng thấy, hoặc từ từ mới tới những cái nhu cầu tài chính. Nó quá nhiều. Em nghĩ là cái anh chàng này ảnh sợ người ta vô cái mật thất lắm. Nói một cách Dạ. đơn giản là cái người đàn ông này sợ bị khám phá. Dạ. Tất cả những người phụ nữ mà ở lại được bên cạnh một người đàn ông lâu dài thì là bàn tay họ chạm được vào sự nghiệp của người đàn ông đó, chạm vào trái tim bên sau, người ta gọi là đằng sau cái phổi á, là hơi thở của người đàn ông đó, để biết được cơn sợ, nỗi sợ của người đàn ông, nỗi rụt rè của người đàn ông. Thì những người đàn ông đó sẽ luôn muốn giữ cái người phụ nữ đó ở lại. Người đàn ông nào mà dám chia sẻ cái sự thất bại với người phụ nữ đó thì tại vì cái người đó mới là người họ yêu nhất. Vậy thì xét lại lá thư cũng có phần có lý. Khi mà bạn ấy đã tả quá nhiều. Anh ấy là một người rất dễ thương. Đúng anh rồi. ấy là người đi phượt. Anh ấy Chưa là bao người giờ năng thấy, nổ. hình như là không có chia sẻ vì anh ấy là một người tệ hay là một cái điểm xấu nào hết, đúng không? Dạ. Anh show cho cô ta quá nhiều sự hoàn hảo rồi một lúc nào đó anh nhận lại là anh ấy chết rồi, anh không sống thật được với bản thân. Đúng. Anh đang chạy trốn, rõ ràng là anh đang chạy trốn. Anh sợ cổ biết bên trong mình có cái gì nữa. Không, Chị đàn có ông nghĩ bây như giờ vậy cũng không? thông minh lắm. Đàn ông bây giờ ví dụ như muốn chinh phục ai đó thì họ hay đưa cái yếu tố chân thành lên hàng đầu. Đó là nói thật. Nói thật về chuyện này, nói thật về chuyện kia để cho cái người này hiểu. Nhưng mà quan trọng thì vẫn là cô gái thôi. Bạn có đủ sâu sắc để biết cái chuyện thật này nhằm mục đích gì, chia sẻ hay nó là cái gì. Thì theo Mèo ở trong cái chuyện tình cảm nó không có đổ thừa đàn ông hay phụ nữ được. Tại vì đàn ông hay phụ nữ á, ai cũng có sai hết trơn á. Không ai đúng mà không ai giỏi hơn ai hết trơn á. Quan trọng là bạn đánh giá được bạn như thế nào. Ví dụ như ngồi ngoài mình thấy nhỏ kia thất tình, ôi bày bỏ được rồi, thằng đó không xứng với mày. Nhưng mà thật sự người ta thấy xứng thì sao? Dạ. Câu chuyện này em nghĩ là em có kinh nghiệm. Tại vì đó nó giống với nhân vật Âu Lan và Louis trong cái quyển Nợ nhau lời tạm biệt mà em viết. Cũng là va vào nhau rất là nhanh chóng, sau đó yêu nhau đắm đuối. Được 1-2 tuần thì cô này có hy sinh tất cả để đến với anh ta, thì phát hiện ra là cũng được chào đón nồng nhiệt. Nhưng mà ngày hôm sau khi cô ta quay trở lại thành phố của mình thì anh ta đã lập tức im lặng, biến mất mấy ngày. Và cho đến khi khép lại câu chuyện này từ một câu chuyện thật cho đến vài năm sau anh ta vẫn biến mất. Vậy có nghĩa là cái mối quan hệ đó ngay từ đầu nó đã không phải là một cái đoạn ngôn tình, nó chỉ là một cái trò ngôn chơi. tình chứ Trinh, Nó không phải là một đoạn, nó chỉ là một trò chơi thôi. Không, chị không đồng ý về cái chuyện nó không Dạ. phải ngôn tình. Nó phải là ngôn tình, nó là ngôn tình. Chỉ có điều là những con người đó họ không dành cho nhau thôi. Tại sao là khi mà cái chuyện gì tan vỡ mình lại đổ thừa là chuyện đầu nó không ngôn tình? Nó ngôn tình chứ, nó đẹp. Tất cả mọi thứ bắt đầu nào nó cũng đẹp hết trơn. Nó cũng đáng để trân trọng, nó cũng đáng yêu, nó cũng đáng thương. Người ta hôn mình là thật, người ta nắm tay mình là thật, người ta dành cho mình những lời nói đàng hoàng, đó là thật hết. Nhưng mà sau đó là gì? Sau đó là
con người ta có những cái gọi là bí mật. Dạ. Tôi có chọn bạn để chia sẻ những bí mật của mình hay không? Xin lỗi không. Tại vì tôi nhận ra là chỉ dừng lại ở đó là đẹp. Dạ, người có thể viết được 3 trang giấy A4 tâm sự về một ai đó với đầy đủ những ký ức, những lát cắt chi tiết, nghĩa là bạn đã yêu người này rất nhiều. Nhưng mà sau tất cả những cái điều khó khăn mà bạn đã trải qua, bạn vẫn chốt lại một câu là em quyết định im lặng đi nha anh. Một là mình sẽ không gặp lại, rất cứng rắn, nhưng cuối cùng lại thầm một câu là hai là anh chủ động liên lạc với em đi, để anh biết là anh muốn bước vào cuộc đời của em như ban đầu mà. Thời điểm nào là đúng thì anh em mình sẽ bước chung đường anh nhé. Em tin là bạn đã có một niềm tin giống nhân vật ở trong chuyện này, đó là hữu duyên thì sẽ gặp lại. Cái bài này làm cho chị nhớ đến chị của những năm về trước. Khi mà chia tay cái người đó, chị nghĩ chị có nói với người đó là anh đi đâu đi, anh có thể yêu bất cứ ai, nhưng sau này nếu như người ta không yêu anh nữa thì anh quay về với em. Chị đã từng nói như đó. Cuối cùng ở một vị trí khác thì chị còn có muốn giữ lời hứa năm xưa không? Không, chị vài tháng sau thôi à. Liêu Vài tháng sau thôi chị chợt nhận ra rằng người thương sẽ không bao giờ làm cho mình đau như vậy. Nếu có lý do tốt đẹp đằng sau nó thì sao? Chẳng có gì tốt đẹp ngoài nước mắt và đau thương hết á. Thí dụ em yêu một ai đó, em có muốn người ta buồn, em có muốn người ta cô đơn, em có muốn người ta trống trải, em có muốn người ta đập đầu vô tường, em có muốn người ta chết đi sống lại không? Trừ khi nó mang lại lợi ích cho em. Người ta nói là đàn bà phụ nữ hay yêu lắm, yêu sống chết. Thì như cũng vậy, mình sẽ yêu sống chết cho đến khi thấy không còn xứng đáng nữa. Dạ. Nếu tháng 4 có hứa ở bên ai đó mãi mãi thì đó chắc gì là một lời nói dối. Bởi vì ngay lúc đó anh ta tưởng mình đang nói thật, phải không chị? Nếu một người đã hứa, mèo hứa là em sẽ ở lại bên anh, sau này anh đi với ai em cũng sẽ ở bên cạnh, 3 năm sau gặp lại công thành danh toại, anh buồn để đây đầu vai của em sẽ cho. Lúc đó chị đã nói thật đúng không? Đối với chị, nếu như đủ chân thành thì chị sẽ tin đó là lời nói thật. Tại vì nó giống như cái chuyện mà thời điểm này mình sẽ nghĩ như thế này, thời điểm sau mình sẽ nghĩ khác. Mình nói thật ngay thời điểm đó thôi. Thời điểm đó nó là thật. Thời điểm mà chúng ta có thể nắm tay nhau, chúng ta có thể nhìn vào mắt nhau, chúng ta nghĩ là chúng ta là tất cả của nhau, thì con chó con mèo nào nó cũng có thể nói là tao sẽ ở bên mày mãi mãi. Nhưng cho đến khi problem, bất đồng quan điểm, định hướng sự nghiệp, công việc khác nhau, cơ hội gặp gỡ khác nhau, vị thế xã hội đã khác nhau. Vị thế xã hội nó sẽ không, đối với mèo nó lại không có nhiều nha. Cái vị thế xã hội nó lại không, nó có thể là do mèo chưa gặp những người mà có vị thế xã hội quá cao, nên mèo cảm thấy là mọi thứ nó cứ tương đồng. Hay là mèo không nghĩ về chuyện đó, mèo nói. Nhưng cái điều quan trọng nhất làm cho người ta lạc lõng đó là chính xác đó là yêu không đủ. Yêu đủ, yêu không phải là sông là suối, yêu là tràn ra biển. Yêu không phải là tính một dòng sông có bao nhiêu nhánh, yêu là phải tính biển đổ về bao nhiêu con sông. Yêu là có thể tha thứ cho đến mức mà mình cảm thấy là mình không còn tha thứ được, không còn chịu đựng được nữa. Đó mới là yêu. Yêu không phải là một cái lỗi lầm ngày hôm nay anh có lỗi lầm với em không tha thứ cho anh được, chia tay. Hôm nay anh không vui bằng 2 tuần trước mình quen nhau, chia tay. Nó không phải là yêu. Cái yêu đối với mèo nó là cái nghĩa sâu xa lắm. Còn nếu như tất cả những mối quan hệ, cho dù nó là 1 năm, 2 năm, 3 năm, 4 năm như thế nào đi chăng nữa, mà bạn chia tay rồi bạn kể là bạn đã yêu rất nhiều, yêu thế này thế nọ, nhưng mà vì cái lỗi lầm gì đó hai chúng mình không vượt qua được thì nó vẫn là một cái gì đó nó chưa, đối với mèo nó vẫn là không phải là yêu. Vậy chung quy là như vậy. Sẽ có rất nhiều người đã có những tâm trạng tương tự, giống như nhân vật ở trong cuốn sách, giống như là nhân vật đã gửi thư cho chúng ta, và giống như hàng trăm lá thư cần được giải đáp mà không đến được tay của khách mời. Cũng chung quy là chúng ta tưởng là mình đang yêu biển cả, nhưng thật ra đó cũng chỉ là một cái rạch nhỏ đang cạn nước mà thôi. Cảm ơn chị Khả Như đã làm rõ điều này. Tuy đôi khi cũng hơi đau, trong cái câu chuyện đó có mình nữa, có mình của những lúc mình lạnh lùng và quyết đoán, có những lúc mình không yêu đủ người ta, sẽ có lúc mình đóng vai anh ta, có sẽ lúc mình đóng vai cái người mà anh ta đã bỡn cợt, có những lúc mình sẽ đóng vai một cái người bạn tri kỷ đồng hành với anh ta mãi mãi. Đúng là cái thời điểm khác thì con người cũng khác. Nên thôi thì cái phân cảnh của bạn ở cái bến Bạch Đằng là nó đã từ cái cảnh đó tới đi lại là cảnh khác rồi. Còn cái cảnh khi mà mình đọc cái lá thư này là bạn có bạn trai mới rồi á. Đúng rồi, mình cũng mong là như vậy. Hy vọng rằng những chia sẻ của diễn viên Khả Như đã giúp cho bạn an bình hơn và tìm được hướng đi của mình. Còn bây giờ chương trình cũng có một món quà nho nhỏ dành tặng cho bạn.
Hôm bữa em có nhắn tin cho chị là chị thích thành phố nào, chị nhớ chị nói thích phố nào không? Chị nói chị thích Đà Lạt hả? Chị bây giờ chị trả lời Đà Lạt, lúc đó chị trả lời khác. Ê, Em chị đọc trả thử lời coi gì? chị trả lời đó là thành phố nào nha. Đêm càng sâu ngọc càng sáng, nồng nàn quyến rũ rực rỡ, là một người đẹp phương Đông. Thành phố này đó, À, kiêu hãnh rạng ngời, khẳng định được quyền nổi bật của mình. Nha Trang hả? Gì? Lúc này đây ta mới ngỡ ngàng nhận ra đây là thành phố không thể cưỡng lại với sự quyến rũ của nàng. Nồng nàn, ánh sáng lộng lẫy táo bạo, dẫn dắt đầy tinh tế, mời gọi vô cùng bí ẩn để những người đã đi qua cái thành phố này sẽ không bao giờ quên được. Rất gần mà lại rất xa, lúc đó chị đã chọn Sài Gòn chị ơi. Chị nói rằng đây là cái nơi đã mang cho chị tất cả mọi thứ tuyệt vời nhất, và chị chọn Sài Gòn. Dẫu là chị hay trốn lên Đà Lạt, dẫu thỉnh thoảng chị hay đi biển Nha Trang, nhưng thật sự ai mà biết được, có nhiều khi tình yêu của mình lại là thứ mà mình đã chọn mà mình quên mất. Không, Sài Gòn là nơi đẹp nhất chứ. Và đây là Sài Gòn. Chị có muốn thử Thank cái you. mùi nữa không? Mùi Sài Gòn, mùi của những ngày chúng ta đi casting bị fail, và sau đó là mùi Thôi, những ngày quá chúng ta dễ chịu mắc quá. phim. Wow, chị Hải Yến hả? Dạ. Wow, Mèo cảm ơn chị Hải Yến nha. Cái mùi này Mèo rất là thích luôn. Không quá nữ tính, nhưng lại nó quyến rũ. Dạ. Em tưởng là một cái mùi nam tính giống mèo chứ. Đâu đó em vẫn thấy một người đàn ông trong mèo đó mèo. Thiệt luôn hả? Thật. Trong ánh mắt cương nghị, không bao giờ di dời ánh mắt của mình khi mà gặp một cái vật thể mà mình cảm thấy là muốn tiếp cận. Mèo hay chọn nhìn thẳng để hiểu người ta, cho đến khi không hiểu gì cả thì Mèo sẽ buông thôi. Còn bây giờ em cũng có đề nghị chị tặng quà cho em đó. Trời ơi, một món quà âm nhạc thôi mà. À, vậy thì được. Dạ. Tính lột hộp xoàn cho mẹ chọn âm nhạc thì thôi. Tôi cũng được. Sống trong bể ngọc kim cương không bằng sống giữa tình thương chị mình mà. Xin mời các bạn cùng đến với ca khúc tiếp theo.